Người nước ngoài nhập cảnh bằng visa du lịch nhưng giờ muốn chuyển đổi sang thẻ tạm trú thăm thân để lưu trú tại Việt Nam lâu hơn thì phải làm cách nào? Và đối tượng, trường hợp nào sẽ được chuyển đổi sang thẻ tạm trú thăm thân? Bạn đang quan tâm đến vấn đề này thì đừng bỏ qua video hôm nay nha. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thức để chuyển đổi visa du lịch sang thẻ tạm trú thăm thân. Hi, xin chào các bạn, lại là Tuyết Nhung đến từ Tân Văn Lang Travel. Hiện tại, nếu người nước ngoài muốn đến Việt Nam du lịch thì ngoại trừ các quốc gia được miễn visa Việt Nam thì đều phải xuất trình visa hoặc giấy tờ hợp pháp. Visa du lịch Việt Nam. Đối với mục đích du lịch thì người nước ngoài có thể: thứ nhất là xin visa du lịch có ký hiệu GL, là một trong những loại visa Việt Nam phổ biến nhất. Loại visa này vừa được cấp cho người nước ngoài tại Việt Nam với mục đích du lịch và không áp dụng cho người có ý định làm việc trong suốt thời gian lưu trú tại Việt Nam. Visa du lịch hiện nay thì có thời hạn tạm trú tối đa đến 30 ngày. Hoặc có thể xin e-visa, visa điện tử với thời gian tạm trú lên đến 90 ngày. Thời gian gần đây thì mình thấy số lượng người nhập cảnh Việt Nam bằng visa hay e-visa thường hay liên hệ muốn chuyển đổi mục đích lưu trú sang một loại thẻ tạm trú để có thể lưu trú lâu dài hơn. Phần lớn là các đối tượng người nước ngoài muốn xin thẻ tạm trú theo diện thăm thân và có người thân tại Việt Nam. Phân tích rõ hơn thì hình thức chuyển đổi mục đích này là việc người nước ngoài đã được cấp một loại visa và đang sử dụng loại visa này để xuất nhập cảnh và lưu trú tại Việt Nam. Nhưng hiện tại, mục đích nhập cảnh ban đầu đã thay đổi do có những điều kiện chủ quan và họ đáp ứng được những quy định của pháp luật thì được chuyển đổi sang một loại giấy tờ phù hợp hơn, và cụ thể là chuyển đổi visa du lịch sang thẻ tạm trú thăm thân. Đối tượng nào được xét cấp thẻ tạm trú thăm thân? Thẻ tạm trú thăm thân với ký hiệu là TT thì chỉ được xét cấp cho những đối tượng đủ điều kiện theo quy định bao gồm: 1. Công dân nước ngoài là bố, mẹ, vợ, chồng hoặc con của người sở hữu quốc tịch Việt Nam. Thứ hai là vợ, chồng, con dưới 18 tuổi của công dân nước ngoài đã được cấp thẻ tạm trú Việt Nam hoặc nằm trong diện được cấp thẻ tạm trú theo quy định. Thẻ tạm trú thăm thân sử dụng như thế nào? Khi sở hữu thẻ tạm trú thăm thân Việt Nam thì người nước ngoài có thể ở xuyên suốt trong vòng 3 năm. Có thẻ tạm trú thì người nước ngoài có thể đi học, mua tài sản, đổi bằng lái xe Việt Nam và thậm chí làm việc miễn giấy phép lao động theo quy định của pháp luật. Vậy, để chuyển đổi từ visa du lịch Việt Nam sang thẻ tạm trú thăm thân thì người nước ngoài cần đáp ứng những điều kiện gì? Điều kiện để chuyển đổi visa du lịch sang thẻ tạm trú thăm thân. Thứ nhất là thẻ tạm trú thăm thân được cấp cho người nước ngoài cao nhất là 3 năm lưu trú. Do đó thì hộ chiếu của bạn phải còn thời hạn ít nhất là 3 năm cộng với 30 ngày nữa để được cấp thẻ tạm trú nhé. Thứ hai, giấy tờ tạm trú hợp pháp ở Việt Nam. Tức là visa của bạn phải còn thời hạn và phải khai báo tạm trú theo quy định. Có thể khai báo trực tiếp tại công an xã, phường hoặc khai báo online. Thứ ba là có các giấy tờ chứng minh quan hệ nhân thân như giấy đăng ký kết hôn, giấy khai sinh. Và các giấy tờ này theo tiếng nước ngoài thì phải được hợp pháp hóa lãnh sự và phải công chứng dịch thuật sang tiếng Việt theo đúng quy định. Hồ sơ xin cấp thẻ tạm trú thăm thân bao gồm những gì? Người nước ngoài và người bảo lãnh người nước ngoài tại Việt Nam thì cần phải cung cấp đầy đủ các loại giấy tờ sau. Thứ nhất là mẫu đơn NA7, mẫu đơn bảo lãnh cấp thẻ tạm trú. Thứ hai, mẫu NA8, tờ khai xin cấp thẻ tạm trú cho người nước ngoài. Thứ ba là hộ chiếu gốc của người nước ngoài, có nghĩa là người nước ngoài phải đang ở Việt Nam trong thời gian xin cấp thẻ tạm trú. Thứ tư, 2 tấm ảnh chân dung của người nước ngoài cỡ 2x3, lưu ý là không đeo kính hoặc phụ kiện nhé. Thứ năm là bản tường trình lý do bảo lãnh người nước ngoài này và xin cấp thẻ tạm trú và cam kết thực hiện đúng theo quy định của nhà nước. Mẫu CT07 của người bảo lãnh. Từ đầu năm 2024, mẫu NA7 đã bỏ phần xác nhận của địa phương. Vì vậy, thay vào đó chúng ta phải bổ sung mẫu CT07. Tiếp theo chính là tờ khai báo tạm trú của người nước ngoài. Yêu cầu bản sao y công chứng, một số tỉnh có thể yêu cầu bản gốc. Tờ khai báo này, người nước ngoài cần phải đến Việt Nam và lưu trú tại một địa chỉ bất kỳ, sau đó phải khai báo tạm trú theo quy định của pháp luật Việt Nam. Tiếp theo là có giấy tờ xác minh mối quan hệ vợ, chồng hoặc con của người bảo lãnh với người nước ngoài. Tiếp theo là căn cước công dân của người Việt Nam bảo lãnh người nước ngoài.
Sau khi chuẩn bị hồ sơ đầy đủ như trên thì bạn sẽ cần thực hiện bước nộp hồ sơ online trên cổng dịch vụ công trực tuyến. Mọi thao tác thực hiện các bạn có thể tham khảo ngay video hướng dẫn sau nha. Sau khi nộp hồ sơ online trên cổng thông tin dịch vụ công quốc gia, nếu hồ sơ của bạn được tiếp nhận thì sẽ được cập nhật tiến trình và yêu cầu gửi hồ sơ gốc tại một trong hai cơ quan sau. Thứ nhất là Cục Quản lý Xuất nhập cảnh Bộ Công an. Thứ hai là Phòng Quản lý Xuất nhập cảnh tại tỉnh. Thời gian làm thẻ tạm trú cho người nước ngoài tại Cục Quản lý Xuất nhập cảnh là 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ hợp lệ. Người đại diện cần mang theo biên nhận khi đi nhận kết quả. Và sau khi nhận được kết quả thì người đại diện phải nộp phí và ký nhận. Thời gian trả kết quả cho thẻ tạm trú thăm thân cho người nước ngoài từ thứ 2 đến thứ 6 hàng tuần, trừ các ngày lễ, Tết theo quy định. Sau khi xem xong video này, nếu các bạn cần hỗ trợ để chuyển đổi mục đích xin visa thì có thể để lại comment bên dưới để được Tân Văn Lang tư vấn hỗ trợ thông tin cho bạn. Ngoài ra, để được tư vấn nhanh hơn, có thể liên hệ trực tiếp theo số hotline 0987 3777 02 hoặc 028 77 77 79 79. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.